Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hôm nay mình hãy cùng tham gia vào một hành trình không tưởng, hành trình đi qua những vũ trụ song song trong Everything Everywhere All at Once. Bộ phim xoay quanh Evelyn và gia đình của bà, hàng ngày quay cuồng với công việc của cửa tiệm giặt ủi. Biến cố xảy ra khi bà gặp một phiên bản khác của chồng mình đến từ dòng thời gian khác nhờ giúp đỡ để giải cứu thế giới. Thế rồi, sau đó bà bàng hoàng nhận ra kẻ hủy diệt thế giới không ai khác, chính là con gái mình. Từ đó bà buộc phải tìm cách dịch chuyển qua lại giữa các vũ trụ khác nhau để cứu con, đồng thời bất đắc dĩ trở thành người hùng giải cứu thế giới. Thuyết đa vũ trụ trong phim được xây dựng trên giả thuyết với mỗi quyết định khác nhau của chúng ta trong cuộc đời sẽ tạo thành nhiều phiên bản cuộc đời khác và tồn tại song song. Với mỗi vũ trụ là một phiên bản khác nhau, phong cách làm phim cũng thay đổi theo. Mình có thể bắt gặp một vài khoảnh khắc của Vương Gia Vệ, của Lý An, của Quentin Tarantino, hay thậm chí là Ratatouille. Bộ phim vừa tạo ra một mớ lộn xộn chạy song song, nhưng đồng thời vẫn giữ được thông điệp gia đình một cách trọn vẹn và nhất quán. Và nhạc phim dĩ nhiên cũng được sáng tác theo tinh thần đó. Soạn nhạc cho bộ phim là ban nhạc Sunlux, một cái tên rất mới lạ, và đây cũng là lần đầu họ soạn nhạc phim. Nổi lên nhờ những bộ phim âm nhạc ngắn về đề tài siêu thực. Âm nhạc của Sunlux là sự kết hợp giữa nhạc cụ điện tử và nhạc acoustic để tạo nên những giai điệu mới lạ, vô cùng độc đáo. Để diễn tả sự hỗn loạn của đa vũ trụ, Sunlux có hai hướng tiếp cận chính. Một là thủ pháp Mickey Mousing, tức là âm nhạc sẽ theo sát diễn biến trên phim. Hết biến thì âm nhạc cũng không còn. Và hai là theo đúng như tên phim, Everything, Everywhere, All at Once. Mỗi một cảnh phim sẽ được chia thành nhiều lớp. Hãy bắt đầu với những cảnh chiến đấu trước. Trong phim, Evelyn đi qua nhiều dòng thời gian khác nhau. Mỗi dòng thời gian như vậy, bà sẽ học được một kỹ năng, một bài học nào đó để áp dụng nó chiến đấu trong dòng thời gian hiện tại. Do đó, đa số các cảnh phim sẽ bao gồm nhiều lớp âm nhạc. Đầu tiên là lớp âm nhạc ở thế giới mà Evelyn du hành đến. Và sau đó, khi trở về thực tại, âm nhạc sẽ tương ứng với hoàn cảnh kịch tính lúc đó, rồi kết hợp thêm lớp âm nhạc từ thế giới ban đầu để tạo thành một thực tại hỗn loạn. Nhưng mà trong cái hỗn loạn đó, mình vẫn nghe được giai điệu của cả hai thế giới. Sự trộn lẫn này được sử dụng ở hầu hết các cảnh gây cấn trong phim. Bắt đầu từ lúc trong thang máy, khi Evelyn lần đầu được trải nghiệm ngược dòng thời gian. Âm nhạc đầy kịch tính mở đầu. Sau đó, đến khi phát hiện mình mang thai, một giai điệu piano nhẹ nhàng trên nền giai điệu kịch tính vang lên. Giai điệu này tượng trưng cho tình cảm của Evelyn dành cho con. Và sau đó là nhiều giai điệu trộn lẫn vào nhau. Cuộc sống gia đình của Evelyn cũng dần trở nên hỗn độn như vậy. Cảnh phim thứ hai là cảnh người chồng Wayman chiến đấu với bảo vệ. Bắt đầu với một bản nhạc hồi hộp. Khi Wayman nạp xong chế độ chiến đấu, tiếng trống và tiếng hò vang lên, giai điệu điển hình của nhạc phim Kung Fu. Và
Và sau đó, bản nhạc là sự pha trộn giữa nhạc phim Kung Fu và nhạc điện tử, tạo thành một cảnh đánh nhau siêu thực giữa con người hiện tại và một master Kung Fu đến từ chiều không gian khác. Một cảnh phim tương tự là cảnh Evelyn đi sang chiều không gian khác và trở thành một nghệ sĩ kinh kịch. Sau đó cô sử dụng những kỹ năng đó để chiến đấu trong hiện tại. Âm nhạc cũng được xây dựng trên ý tưởng chồng lặp lên nhau, tạo nên một cảnh phim độc nhất vô nhị. Ngoài thể hiện sự hiện diện của đa vũ trụ, âm nhạc còn là sự thể hiện nội tâm con người. Mrs. Wang, are you with us? I am paying attention. Đây là Deirdre, nhân viên sở thuế, được xem là một phản diện trong phim. Nhưng thú vị là bản nhạc đại diện cho bà ấy lại là bản Clair de Lune của Debussy. Ngay cả trong những cảnh chiến đấu đầy bạo lực, giai điệu của Clair de Lune vẫn chạy song song với những giai điệu kịch tính. Cho đến cuối cùng, khi bà ấy nhận ra sâu bên trong mình cũng đã từng là một người dịu dàng, một người mong muốn được hạnh phúc như bản Clair de Lune này vẫn luôn chạy ngầm bên dưới những hoang mang và giận dữ, thì khi ấy bản Clair de Lune mới được chơi trọn vẹn, không lẫn với một giai điệu nào khác, bất luận đó là ở vũ trụ nào. That's not true. You're not unlovable. You're not unlovable. Một nhân vật khác là Wayman, một người chồng ban đầu tưởng chừng như yếu đuối, nhưng không, ông mạnh mẽ theo cách của mình. Và ông chứng minh rằng một người mạnh mẽ vẫn có thể là một người tử tế. Trong khi Evelyn luôn quay cuồng với những câu hỏi giá như và mộng tưởng, ở các vũ trụ, Wayman vẫn không thay đổi quá nhiều. Ông vẫn luôn yêu thương Evelyn và luôn là một người tử tế. Do đó, dù xung quanh giai điệu có điên rồ như thế nào, nhưng cứ mỗi khi đến cảnh quay giữa Evelyn và Wayman, âm nhạc lại trở nên bất chợt dịu dàng như ánh mắt ông nhìn vợ mình không đổi, dù ở các vũ trụ khác nhau. Và cảnh cuối cùng, âm nhạc dành cho Wayman cũng bắt đầu nhẹ nhàng như vậy. Nhưng rồi dần lên đến cao trào ở câu nói:尽管离家让我心碎，我想告诉你，如果有来生，我还是会选择和你一起报税，开心一点。Một câu tỏ tình đẹp hơn bất kỳ câu anh yêu em nào khác trên đời. Dù sao đi nữa, ông vẫn chọn sống bên Evelyn ở mọi cuộc đời, trong mọi vũ trụ. Câu nói của Wayman đã khiến Evelyn hiểu ra sức mạnh của tình yêu thương bình dị nơi chồng mình. Và sau đó, thay vì dùng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn, bà dùng tình thương để hóa giải hận thù và cứu được con gái.
Xuyên suốt bộ phim, Evelyn du hành đa vũ trụ, tìm kiếm những phiên bản mạnh của mình để cứu thế giới. Đây cũng là dịp để bà được trải nghiệm những phiên bản cuộc đời mà bà hằng mơ ước. Trong một vũ trụ, bà là minh tinh võ thuật nổi tiếng. Trong vũ trụ khác, bà là nghệ sĩ kinh kịch. Nhưng cũng có những vũ trụ, bà là lao công, là người bán bánh pizza, hay thậm chí là hòn đá nằm giữa hư vô. Evelyn có thể có một cuộc đời khác rất thành công giàu có, nhưng điều đó cũng có nghĩa là bà cũng mất đi một điều quan trọng khác. Điều mà rồi cũng thành nỗi hối hận ở cuộc đời đó. Sau cùng, Evelyn nhận ra không cuộc đời nào là hoàn hảo cả. Và thay vì mộng ước xa xôi, bà hài lòng với cuộc sống mình đang có và sống tiếp với tình yêu thương. Thứ duy nhất có ý nghĩa trong sự hư vô của vũ trụ này và cả những vũ trụ khác nữa. This is a life. Every possibility From destiny. I choose you and you choose me. Not only what we sow, not only what we show. This is light. Many lives that could have Free been from entropy. entangled for eternity. Not only hands and toes, not only what we've known. Slow and sudden miracles, view of other worlds from our windowsills, with the weight of eternity At the speed of light, this is life. This is